Dòng máy hàng mạnh mẽ mà giá lại rẻ, chất lượng. Mấy anh tìm đâu ra? Đây chứ đâu. Dòng máy hàng của hãng Hitbox, thương hiệu quốc tế cho mấy anh luôn. Xuất khẩu đi châu Âu thì mấy bên biết chất lượng cỡ nào cho mấy anh rồi. Một máy có mã số là ARC 300S nha. Có này, anh thấy cái CP khá là to và chất lượng cho mấy anh luôn. Sử dụng dách lớn, chuyên que 2,5 đến que 4 ly, hỗ trợ que 5 ly cho mấy anh luôn nha. Máy phía trong mới là có 3 bo, 6 tụ cho mấy anh luôn nè. Mấy anh thấy là chất lượng rồi đúng không? Mấy anh nhà xưởng đang muốn tìm cho mình một dòng máy rẻ, chất lượng, bền bỉ, rẻ đối với những anh dòng máy chuyên hàng xưởng nha mấy anh. Chuyên hàng xưởng là mấy anh này là rất là rẻ cho mấy anh rồi nè. Mấy anh quan tâm để làm một bình luận EP cho em nha. Hoặc đến tại cửa hàng bên em để dòng máy này nha. Cảm ơn cả nhà.